hả? Vâng. Vâng. Anh có bán không? Xe này có mà. Để lâu không ai đi. Xe đây em cứ xem đi. Máy móc của nó còn hoạt động được không? Ôi, để lâu lắm rồi, để 4-5 năm nay rồi, có ai động vào đâu. Thế để em xem một tí nhá. Vâng. Cái đâm này mở ở đâu anh nhỉ? Đây mới trong này. Này lại không có cái trống nữa. Con này bình biếc của nó không có hả anh? Không có đâu. Mình hỏng anh bán thất vụ rồi. Con này anh bán khoảng bao nhiêu tiền hả anh? Thế anh bán được 5 triệu rồi. Không có bình này anh bớt cho em được chút nào? Để đi 4 triệu rưỡi đấy. Ở bên kia có con máy cày anh có bán luôn không? Ơi, máy thì không bán đâu, máy anh để đâu nữa. Cái này bánh của nó anh để đâu rồi? Đấy, một cái ở đây với một cái ở bên kia, ở góc bên này này. Thế anh để con này cho em nhé. Vâng, vâng. Em ra không cầm tiền mặt em chuyển khoản cho anh. Vâng. Em chuyển khoản đấy. Đây. Em chuyển rồi em xem lại nhé. Nhận được rồi. Em cứ sửa ấy nhá, anh có bận tí việc rồi. Vâng.
Nào, dưới chuồng cà muối có bán cà chua đỗ xào, rau muống, rau ngót, mùng tơi, rau cải.
Thì bây giờ kể cả đội đổ vẫn nổ đi lại thì để mà chẳng qua là không nó không đều chìa khóa được thôi. Đứt điện đâu rồi.